Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video hôm nay sẽ tiếp tục nói về chuyện nhạc bản quyền trên YouTube. Làm nào để tránh vi phạm bản quyền về nhạc ở trên YouTube ấy. Thực ra đây không phải là cái video duy nhất mình nói về vấn đề nhạc bản quyền. Có một số video rồi nhưng mà cũng có rất là nhiều bạn hỏi mình. Có bạn hôm nay hỏi rất là nhiều câu hỏi về vấn đề nhạc bản quyền. Thế là mình nghĩ là nên làm một cái video nữa để giải thích cho các bạn rõ hơn ấy. Có bạn nào mới đến thì có thể theo dõi được. Thứ nhất là cái việc mà vi phạm bản quyền ở trên YouTube ấy thì nó khá là phổ biến, đặc biệt là những người mới làm YouTube các kiểu ấy. Các bạn chỉ thấy một cái bài nhạc nào hay ở trên YouTube này, thấy có nhiều kênh dùng được là các bạn cứ thế lấy về tải về dùng. Có thể dùng cốc để tải hoặc là có thể quay màn hình để tải về ấy. Thì cái việc làm của các bạn ấy thì sẽ dẫn đến khiếu kiện về bản quyền nhé. Nhẹ thì họ sẽ chỉ gửi cái khiếu kiện bản quyền cho cái bài nhạc đó ở trên video của bạn và họ để đó thôi, họ không có làm gì cả. Thế còn nặng hơn thì bạn sẽ ăn gậy, và ăn 3 gậy thì các bạn sẽ bị xóa kênh. Đấy thì có một số cái thắc mắc đó. Thắc mắc như thế. Tuy nhiên là mình tổng kết lại với các bạn một số cái kiến thức đúng về vấn đề dùng nhạc bản quyền ở trên YouTube nhé. Thứ nhất là các bạn không được dùng các cái bài nhạc của người khác sáng tạo ra, đó là một. Với thứ hai, nếu như mà các bạn muốn dùng nhạc bản quyền mà các bạn không muốn đi mua từ những trang bán nhạc như là Epidemic Sound, Artlist, rồi là Ben Sound, rồi là Audio các thứ ấy, thì các bạn có thể dùng cái kho nhạc của YouTube. Đó là cái kho nhạc miễn phí của YouTube nhé. Thì khi bạn dùng cái kho nhạc miễn phí của YouTube và bạn đăng lên trên YouTube ấy, thì hoàn toàn không có vấn đề gì cả. Bạn chỉ cần chú ý là có hai cái mục ở trong kho nhạc của YouTube. Một là các bạn không cần ghi công thì các bạn cứ dùng thoải mái. Thứ hai nữa là các bạn cần ghi công. Khi các bạn cần ghi công thì các bạn có thể chọn vào cái mục ghi công, sau đó bạn copy lại và bạn dán vào phần mô tả của bạn là xong. Ok, sẽ không vấn đề gì xảy ra với video của bạn. Và bạn dùng nhạc miễn phí ở YouTube thì bạn không được dùng ở các cái nền tảng khác, ví dụ như là Twitch hoặc TikTok hoặc là Facebook Reel các thứ. Bởi vì khi bạn dùng chéo như thế thì nó sẽ dẫn đến vấn đề lại vi phạm bản quyền ở các cái nền tảng kia. Và ngược lại nhé, nếu như bạn dùng nhạc từ TikTok, các bạn chuyển sang YouTube thì các bạn cũng có xác suất là bị vi phạm bản quyền do cái hệ thống vi phạm bản quyền của YouTube nó đánh giá. Đó là những cái sơ bộ. Thế còn có một số bạn thì hỏi câu hỏi như này: anh ơi, em lấy nhạc từ những cái YouTuber khác họ đưa cái bài nhạc của họ sáng tạo lên YouTube và họ ghi ở đó là các bạn được dùng miễn phí, thì các bạn tải về và các bạn cứ thế là bạn tải về và bạn chỉ cần ghi công thôi thì sẽ không bị vi phạm bản quyền. Nhưng cái đấy là hoàn toàn sai các bạn nhé. Khi người ta đã đưa một cái bài nhạc lên thì các bạn giống như là một cái người sáng tạo nội dung ấy, là người ta ok, người ta cho bạn dùng nhưng người ta không có ký hợp đồng với YouTube, đâm ra người ta chỉ nói miệng thế thôi, ghi miệng thế thôi, tức là ghi vào trong phần mô tả của người ta là cho các bạn dùng thôi. Thì các bạn dùng ấy, các bạn sẽ có xác suất là bị người ta kiện bản quyền và đánh gậy. Tức là người ta sẽ hôm nay thì người ta cảm thấy ok, người ta vui thì người ta để cho các bạn miễn phí dùng miễn phí, không có bị khiếu kiện bản quyền gì cả. Nhưng mà sau này chẳng hạn thì người ta sẽ đưa một cái khiếu nại bản quyền đến cho bạn, và ông nào bẩn hơn thì ông ấy có thể đánh gậy các bạn, thì các bạn sẽ bị kiện bản quyền và các bạn sẽ bị xóa video rồi xóa kênh các thứ thôi. Thì đấy là một cái rất là dễ xảy ra nhé. Và mình cũng từng dùng một cái bài nhạc gọi là Cinematic Documentary gì đấy rất là hay cho những cái video của mình ấy. Mình dùng khoảng 10 mấy cái video nhưng mà sau ấy mà nhận 10 mấy cái khiếu nại bản quyền. Sau khoảng tầm 1 năm mình up video lên YouTube và mình tránh bằng cách là mình sẽ phải xóa hết những cái video đó đi, xóa hết những video đó và thay nhạc lại, dùng nhạc khác sau đó re-up lên. Như vậy nó ảnh hưởng rất là lớn đến cái kênh của mình ấy. Ok, còn một cái câu nữa mà các bạn ấy hỏi là ở một số kênh ấy hướng dẫn các bạn là khi các bạn lên YouTube và cái nào bạn cho tải thì nhạc đấy được dùng. Các bạn hoàn toàn không phải, những cái đấy nó rất là vô lý. Ở trên YouTube nếu như các bạn được tải thì đấy là do cái người sáng tạo nội dung người ta cho phép bạn tải, nhưng mà bạn tải về không có nghĩa là bạn được dùng cái bài nhạc đó. Còn cái câu nữa là nếu như bạn tự đánh đàn, tự đánh nhạc các thứ ấy, thì các bạn có bị vi phạm bản quyền không? Cũng có luôn các bạn ạ. Tức là ở trên YouTube thì nó sẽ bảo vệ bản quyền bằng cách là kiểu bài nhạc rồi giai điệu các thứ ấy. Đâm ra là vì sao mà những cái YouTuber nước ngoài hoặc là những cái nhà soạn nhạc nước ngoài ấy, người ta đánh bản quyền nhạc của Sơn Tùng rồi này nọ ấy, bởi vì nó chỉ trùng lặp giai điệu thôi là người ta cũng có thể đánh bản quyền rồi, chứ không phải là bạn kiểu ngồi bạn tự đánh là bạn sẽ ok, là cái bài nhạc đấy sẽ hoàn toàn không bị dính bản quyền. I played, sang, or whistled the song entirely by myself and didn't use a single second of the recording. Why did I still get a copyright strike? There are two distinct copyrights in music. Most people are familiar with the one for the artist or band who recorded the song, but there is a second set of copyrights for the lyrics and melody, also known as the composition or publishing rights.
When you sing, hum, or play a song on an instrument, even if it's in an entirely original way, you're using the copyrighted melody or words. If you use all or even just a small part of a song, you may receive a copyright strike or content ID claim. But keep in mind that most composition claims are eligible for revenue sharing for creators in the YouTube Partner Program. If you're eligible, you'll be offered the option to share the revenue of that video by confirming the video is a cover. Nhưng mà xác suất bị đánh bản quyền nên nó sẽ thấp hơn so với việc là bạn chỉ re-up lại các cái bài nhạc của người khác đã tạo ra, đã phối hợp, phối beat các kiểu rồi. Đấy, đâm ra là nếu mà bạn tự đánh thì ok, bạn cứ tự đánh, còn cái bài nào mà bị vi phạm bản quyền ấy thì các bạn có thể xóa cái bài nhạc đó đi. Thế còn lại không ấy, thì đa số là sẽ không bị đâu. Ví dụ như là con gái mình đánh piano các thứ, thỉnh thoảng có 1-2 bài trùng beat này các thứ ấy, đâm ra cũng bị đánh bản quyền. Thế còn đa số thì không bị gì cả. Đó là mấy cái thông tin sơ bộ về nhạc bản quyền. Thế còn để mà các bạn dùng nhé, tức là nếu như các bạn muốn tránh hoàn toàn cái việc mà sử dụng nhạc bản quyền ấy, thì thứ nhất là các bạn có thể mua nhạc. Mua nhạc thì có rất là nhiều trang họ bán. Ví dụ cái trang mình đang dùng nhé là cái trang audio.com. Mình có tài khoản Pro ấy, một năm đâu có 99 đô hay sao ấy. 99 đô. Bạn có thể vào đây nhé. Ví dụ bạn tìm bất kỳ một bài nhạc nào ở đây. Ví dụ mình có thể tìm theo genre, rồi theo nhạc cụ, rồi theo video theme các thứ. Sau mình thích bài nào nhé, mình sẽ nhìn vào đây. Ở phần này nó có ghi này, bài nhạc này được dùng để kiếm tiền trên YouTube. Thì các bạn có thể ấn vào đây. Ví dụ tất nhiên là mình sẽ phải nghe nhạc các thứ rồi. Nó có rất là nhiều cái tùy chọn để cho bạn nghe nhé. Ví dụ bạn ấn vào đây, tải. Khi bạn ấn vào tải, nó sẽ cho bạn là tạo license, tức là tạo bản quyền cho cái bài nhạc này. Ví dụ mình sẽ chọn cái thông tin dự án. Ở đây dự án, ví dụ mình làm là dự án phim ngắn chẳng hạn, short feature film. Mình ấn vào đây, sau đó cho mình chọn tiếp là cái nền tảng mình up lên, gọi là select distribution. Chọn vào đây, ví dụ mình chọn là internet nhé. Trong internet này sẽ bao gồm là YouTube, Vimeo, Facebook, Instagram, tất cả. Thì mình sẽ ấn vào internet, sau đó mình nhấn vào continue. Đó, tức là nó sẽ tạo cho mình một cái bản quyền âm nhạc nhé. Khi mà mình có bản quyền âm nhạc rồi ấy, thì mình rất là yên tâm. Nếu như mà mình có bị khiếu nại bản quyền gì ấy, thì mình chỉ đưa cái bản quyền này lên là ok. Chứ không giống như là người ta nói miệng với bạn, rồi người ta yêu cầu bạn là viết ở phần mô tả thế này thế kia, thì YouTube nó đánh bản quyền bạn. Bạn đâu có cái bằng chứng gì để bạn chứng minh là bạn có bản quyền âm nhạc đâu. Ví dụ ở đây license đấy nhé, là bản quyền nó về dạng PDF. Mình sẽ ấn vào PDF, mình mở một cái bản quyền lên cho các bạn xem. Ví dụ ở đây bài này chẳng hạn nhé, ấn vào license. Đó, thì mình có thể tải nó xuống. Tải xuống xong mình mở lên. Đây nó ghi này, tên người sáng tác là ai, bài nhạc là gì, license số bao nhiêu nhé, bản quyền số bao nhiêu, dự án là gì này, phân phối ở đâu này. Sau đó cái bản quyền này cấp cho cái này. Nếu như có vấn đề gì thì có hỏi bên bộ phận của phần audio. Tức audio là một cái trang nhạc. Nếu các bạn muốn dùng cái này ấy, thì mình sẽ đặt link ở dưới phần mô tả cho các bạn có thể thử nghiệm các bạn dùng. Kể cả mình mua cũng được. Mình thì mình vẫn đang dùng và mình cảm thấy rất là ok, không bị vấn đề gì về bản quyền cả. Ngoài ra thì nó còn những cái trang khác như là Epidemic Sound này, Artlist, rồi Band Sound, tất cả những cái đấy. Nhưng mà các bạn phải chú ý là họ sẽ có cho bạn cái bản quyền âm nhạc, và bản quyền đó bạn được dùng ở đâu, cho dự án commercial hay là cho khách hàng, hay là cho YouTube, Instagram hoặc cho Facebook. Đó, thì những cái đấy là bạn phải chú ý đọc kỹ cái bản quyền âm nhạc của người ta. Ví dụ đây là cái license của mình nhé. Sau đó mình có thể quay trở lại đây. Ví dụ mình muốn tải cái bài này thì mình ấn vào đây, download. Nó sẽ tải về máy của mình và mình có thể dùng cái này vô tư, dùng ở đâu cũng được. Ở đâu khi nào khiếu kiện bản quyền thì mình sẽ đưa cái bản quyền của mình dạng file PDF này lên để cho người ta xem mình có bản quyền đàng hoàng. Nếu cần thì mình có thể kiện luôn ra tòa luôn, luật sư luôn cũng được. Đó, đây là cái trang bản quyền. Thế còn nếu như là các bạn mà không có điều kiện để mua ấy, thì các bạn có thể vào YouTube nhé. Ví dụ ở đây là cái trang YouTube của mình. Bạn đi vào phần studio nhé. Mình có 2 video hướng dẫn các bạn lấy nhạc từ cái trang YouTube Library này ở trên máy tính và ở trên điện thoại luôn. Các bạn có thể xem rất là dễ thôi. Ví dụ ở đây mình sẽ đi vào studio, xong mình sẽ vào phần Audio Library. Audio Library chính là thư viện âm nhạc của YouTube nhé. Trong cái thư viện âm nhạc này thì bạn sẽ có 2 mục, một là nhạc, 2 là phần sound effect. Ví dụ ở đây phần nhạc bạn có thể chọn tất cả các cái gọi là genre, rồi là mood, rồi các thứ ấy, theo kiểu chọn lọc ấy, lọc theo cái nhạc bạn cần. Sau đó các bạn có thể ấn vào đây, bạn play. Ví dụ ấn vào đây, play.
Rồi sau đó bạn có thể chọn tải ở đây nhé. Ví dụ ở cái nhạc này license type, cái này là nó không cần yêu cầu bạn ghi công gì cả, thì bạn chỉ việc tải về bạn dùng thôi. Thế còn ví dụ ở những cái bài nhạc mà nó cần ghi công, ví dụ bạn chọn đây nhé, attribution require nhé, cần ghi công, thì bạn sẽ ấn vào đây, sau đó nó sẽ có cái chữ CC này nhé. Trước khi bạn tải này, hoặc là bạn sẽ nhấn vào đây view detail, tức là xem chi tiết. Sau đó bạn phải copy tất cả cái này. Ở đây nó artist là gì này, bạn nhấn vào đây copy này. Sau bạn đi vào phần video của bạn, bạn muốn dùng cái nào ấy thì bạn dán nó vào. Ví dụ đi vào phần mô tả video thì rất là đơn giản nhé. Ví dụ mình ra cái phần content này, phần content tức là phần video của mình ấy. Sau các bạn ví dụ cái bài này chẳng hạn, ở đây chẳng hạn, video này chẳng hạn, mình muốn đưa cái ghi công cái này ấy, thì bạn mở cái phần detail, phần chi tiết ra. Sau đó bạn có thể dán vào đây, ví dụ bạn dán vào phần mô tả này. Nếu mà mình dùng nhạc nhé, nếu mà dùng bài này, chứ còn không mình không dùng thì thôi. Ví dụ ở đây bạn dán nó vào như thế này, Mary Go Silent Film by gì đấy, Music License Source Artist gì đấy, Artist các thứ, thì bạn nhấn vào save rồi xong. Ok, đây là phần ghi công cho phần mô tả. Nhưng mà cái ghi công này các bạn đừng hiểu lầm nhé. Khi mà người ta đã ký hợp đồng với YouTube nhé, mình sẽ xóa nó đi. Mình ấn lại undo change. Khi mà người ta ký hợp đồng với YouTube rồi thì người ta sẽ cam kết là kiểu tuân thủ cái cam kết đấy. Nhưng còn những cái người mà kiểu vài nghìn sub hoặc mấy chục nghìn sub ở trên YouTube ấy, người ta cứ bảo là miễn phí, các bạn chỉ cần ghi công cái này cái kia thôi, rồi là free music for YouTuber thế này thế kia ấy. Thì người ta đâu có cam kết gì với YouTube đâu các bạn dùng đấy thì các bạn phải tin người ta tuyệt đối, hoặc là các bạn phải kiểu có sự tin tưởng với cái người đăng nhạc đấy thì các bạn mới nên dùng. Bởi vì khi mà các bạn dùng ấy, các bạn sẽ có mấy cái khiếu kiện bản quyền ấy, thì những cái đấy nó sẽ là tiềm năng để các bạn bị YouTube đánh gậy nhé. Tại vì đấy, người ta hành động của người ta rất là đơn giản nhé. Ví dụ mình có thể đi vào studio của mình chẳng hạn nhé. Hành động của người ta rất là đơn giản, bằng cách là người ta sẽ xem ai vi phạm bản quyền. Thế là người ta chỉ cần yêu cầu YouTube là gỡ bỏ cái video đó hoặc là cái bài nhạc đó theo yêu cầu của người ta, thì cái đấy là các bạn đã ăn gậy rồi. Các bạn ăn 3 gậy thì các bạn sẽ bị xóa kênh. Mà một kênh ví dụ bạn làm ra 100 cái video chẳng hạn, mà bạn dùng tất cả đều là nhạc của người ta chẳng hạn, thì kênh của bạn xác suất bị xóa rất là cao. Ví dụ ở đây mình vào phần copyright này, copyright nhé, ở đây matches nhé, tức là YouTube nó tự nhận diện được tất cả những cái kênh này dùng video của mình. Thì khi mà người ta có cái bài nhạc ấy thì nó cũng tương tự như này, tất cả những cái kênh này sẽ dùng bài nhạc của người ta. Ví dụ người ta đơn giản ấy, người ta sẽ ấn vào đây này, có cái request video removal ấy, người ta ấn vào đây xong người ta đăng các cái thông tin và video nào rồi owner rồi các kiểu ấy, điền các một số cái thông tin này vào ấy, và người ta gửi cho YouTube để YouTube sẽ xóa cái video của bạn thôi, bởi vì là do bạn vi phạm bản quyền. Thế còn một số bạn thì bảo là em nhận được cái khiếu kiện bản quyền tự động của YouTube ấy, nó gọi là Content ID Claim ấy, thì cái đấy thì nó chưa gọi là chưa bị xóa kênh đâu, chưa bị ăn gậy đâu. Nó chỉ có gọi là tiềm năng ấy, sẽ bị ăn gậy, bởi vì đấy là một cái thông báo cho bạn biết là người chủ bản quyền người ta đã biết là bạn dùng cái nhạc bản quyền của người ta, và người ta sẽ có mấy cái option đấy, có 3 cái option như mình vừa chỉ đấy, có 3 option. Một là mình sẽ gửi email yêu cầu người ta gỡ video xuống này để tôn trọng bản quyền, hoặc là người ta có thể yêu cầu bạn là yêu cầu YouTube xóa cái video đó đi và đánh cho bạn một gậy. Rất là đơn giản thế thôi. Chứ còn có nhiều bạn này hỏi rất là nhiều câu về nhạc bản quyền, là em thấy người này chia sẻ, người kia chia sẻ, rồi người này chia sẻ là làm nào để tránh nhạc bản quyền, người kia làm nào để lấy nhạc Việt Nam. Thực ra ấy, nhạc nếu mà nhạc nước ngoài ấy, thì các bạn sẽ rất là dễ tìm ở trên YouTube. Thế còn nhạc Việt Nam mà các bạn muốn dùng ấy, thì các bạn chắc là phải liên hệ với cái Trung tâm Bảo hộ quyền tác giả Việt Nam, VNX gì đấy. Bạn có thể search trên YouTube ấy, search trên Google ấy, là cái trung tâm đấy có thể nó sẽ bảo vệ quyền tác giả của rất là nhiều các bài nhạc Việt Nam ấy. Bạn sẽ phải tiến hành bạn mua bản quyền, tức là mua bản quyền cái bài nhạc đó để bạn sử dụng cho video của bạn. Và nó chi phí nó cũng không phải là rẻ đâu. Thật ra là mình khuyên các bạn là nếu làm video ấy, thì các bạn nên tôn trọng cái nhạc bản quyền, sử dụng những cái nhạc không bản quyền. Mặc dù nó hơi chán một tí, nhưng mà nếu mà bạn chuẩn bị kiểu tìm kỹ các thứ ấy, thì bạn vẫn làm được video hay thôi, vẫn có những bài nhạc hay thôi. Còn nếu như mà bạn mà tìm ra một cái bài nhạc hay, nhạc nền hay chẳng hạn cho cái video của bạn mà bạn muốn dùng đi dùng lại ấy, thì ok, chả vấn đề gì cả. Dùng một video, tức là nhiều video dùng một bài nhạc nữa, không vấn đề gì cả. Và bạn lặp đi lặp lại cái bài nhạc đó ở trong một video cũng không sao cả. Mình dùng bao nhiêu năm nay chả vấn đề gì cả.
Ok, đơn giản thế thôi. Đấy là mấy cái câu hỏi và cái trả lời của mình liên quan đến vấn đề nhạc bản quyền. Nếu như mà bạn muốn tham khảo cái trang nhạc bản quyền mình dùng ấy thì các bạn có thể xem thông tin dưới phần mô tả. Nếu như các bạn có bất kỳ thắc mắc nào ấy thì có thể comment bên dưới. Và hãy nhớ là mình chỉ là một người chia sẻ thông tin và những cái gì nó là kinh nghiệm của mình thôi, để mình biết và mình chia sẻ lại với các bạn. Do cái quá trình mình làm nó lâu rồi thôi. Mình không phải là luật sư và mình cũng không phải là YouTube. Không phải là mọi thứ mình nói đều đúng sự thật. Không, ý là không phải mọi thứ mình nói ấy, nó đều là chân lý, mà nó có thể đúng có thể sai, nhưng mà đấy là những cái kinh nghiệm và hiểu biết của mình. Còn các bạn có thể tham khảo nhiều nguồn, tham khảo từ YouTuber này, YouTuber nọ, những cái người khác ấy. Nhưng mà trước tiên các bạn muốn hành động gì, muốn làm cái gì ấy, thì các bạn nhớ phân tích này kỹ một tí, và các bạn nên tham khảo nhiều nguồn để các bạn có thể có được cái thông tin chính xác hơn. Bởi vì xây dựng một kênh YouTube nó cũng rất là khó khăn ấy, mất thời gian nhiều, và các bạn xây dựng được một thời gian rồi ăn một đống bản quyền rồi lại bị xóa kênh ấy thì nó hơi bị đáng tiếc. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye.